Có món gì nha? Đây có bầu gì đây? Đúng rồi đó. Không thì nữa. Dạ má con chạy nha luôn. Con ơi mẹ nè. Con. Không. Không hả? Nên cô Tú cô đẩy cho, cô Tú cô đẩy giờ đây cô Tú lấy dĩa, cô Tú làm sao có em bé mà. À lên em chơi em nấu rồi món hình Hãy nhìn Tú sợ. Xin dĩa hay vậy? Rồi, cắt một chữ rồi. Thì cắt cho cô Tú coi nha chị. Rồi, đây là Rồi, hay có gì rồi, phải gì rồi. đây. Biết em Bình Thạnh, biết em Bình Thạnh nè. Biết lên mình hạnh sao? Sống đất hạnh. Chặt cô Lona ra 8 khúc. Đập. Cái này với mẹ nói, với mẹ nói sát với mẹ. Lại có miệng lên liền nè. Đúng rồi. Miệng đưa vậy. Nói vậy nè, hai tay vậy đó. Ok nhau. Thè đâu kìa. Mẹ kìa. Mẹ kìa. Không phải mẹ. Mẹ nè. Em đây mẹ nè. Đâu có thực sự là mẹ của con. Không phải hả? Đâu có thực sự là mẹ của con. Mẹ kìa. Trời ơi. Chú làm con sao khóc. Nhưng mà đây là mẹ. Đây là mẹ luôn. Chết rồi. Thôi cô Tú xin lỗi nha. Không phải mẹ. Xin lỗi nha cô Tú vợ. Dạ. Không luôn. Chết. Xin lỗi nha. Khấu này là của con. Không dám nhận mẹ lên luôn. Mẹ nè. Mẹ nè. Khỏi đẻ. Bỏ ý định liền. Chào tất cả các bạn, hiện tại mình đang có mặt tại buổi tổng duyệt của chung kết Miss Grand Việt Nam Hoa hậu Hòa bình Việt Nam 2022. Hiện tại bây giờ theo giờ Việt Nam là 8 giờ 30. Mấy giờ ta, em không thấy rõ mấy giờ. 8 giờ 30. À ok. Thì chúng tôi đang ngồi để đợi chờ các thí sinh chỉnh trang. Em nghĩ là gió quá không nghe được đó. Chạy một chương trình y như thiệt, một chương trình y như thiệt để tụi em có thể ban tổ chức cũng như là trưởng ban giám khảo cũng như tất cả các giám khảo có thể theo dõi hành trình, nhìn các em kỹ hơn và chấm điểm về những cái vòng này luôn, để thêm điểm ngày mai để chúng tôi có thể đưa ra những lựa chọn nó công tâm và nó thỏa được lòng mong ước của tất cả khán giả. Cảm ơn khán giả rất là nhiều. Khán giả là sức mạnh để tụi em được tồn tại. Em sáng, mỗi một khán giả sáng là em sáng theo. Cảm giác con đầu lòng nè. Con đầu lòng sao chị? Chị thấy bình thường vui vẻ không? Để chị mót. Chị mót. Mót. Đi thẳng giảm tốt như vậy thôi. Em hả? Em thấy Trời ơi, mốt Minh Tú mà có anh bé thì sao quá. em chưa trưởng thành đó. Em rất là ham chơi. Mình em hư hỏng rồi thêm nó nữa rồi hay Không, hai mẹ con đi chơi chung với nhau rất vui. Đúng, hư hỏng với nhau, kiềm chế với nhau rất vui. một mình em là 2 giờ sáng đi chơi em chưa về. Cha nó phải gọi về rồi thêm nó đi chơi 5 giờ sáng. Rồi. Tổ chồng én tay Cửu Long, Madame Tú. Cô bị Gớt quá nó không sợ luôn kìa. ăn đồ trong đây là không có được, gây mùi hôi ảnh hưởng đến không khí và không gian của thí sinh. Chứ tay cô cầm gì kìa.
Cái này tôi mới thử. Không hả? Ai thử một câu không? Không sợ hả? Hô. Hết hồn. Trời ơi, diễn thật chân luôn á. Trời ơi, con bé này chị, lương năm nay thêm 2 triệu tiền diễn xuất nha. Chị chạy nhiều vô đúng không? Chị chạy nó vô đúng không? Tao để giờ về mày. Ai. Chị hại nó. Giỡn tay cho nó biết nè. Trời ơi nó Kéo nó máy xuống. You very much rồi. Giảm 123 ta thì đúng không chị? không, cái tóc bây giờ là thiệt đúng không? Nhiều khi biết nó giả tiền. Vô có biết cái gì á? Bây giờ người ta làm trong cái hồi xưa nữa. Cái mũi nó cũng đẹp. Muốn thiệt. Ủa? Đâu ai nói đâu. Đang có điểm nữa đâu. Không nói gì hết hình như là có những bạn đó là đã có kinh nghiệm rất là nhiều, nhưng mà thật sự ở đây chị đã coi 2 dòng và thấy là hơi các bạn sẽ không có bùng nổ chị sẽ đánh giá những cái bạn là thì đòi hỏi là cái năng lượng của tụi em ở trong cuộc sống nó phải nhiều, dù là tụi em rất là mệt nhưng mà tụi em đã chọn cái cuộc thi này, cái hành trình này để tụi em có mặt ở trong một cái đêm chung kết. Tụi em thấy cái đêm chung kết từ đầu tư rất là hoành tráng, rồi tụi em có được một cái lượng khán giả cổ vũ yêu thương chương trình của tụi em, thì tụi em phải cân nhắc là cái cơ hội này, cơ hội cuối cùng để mình có thể tỏa sáng nhất có thể. Ngoài ra make up nhá, cái này là quan điểm của chị thôi, không phải ai make up đậm được đẹp. Tụi em đang bị chung một cái khuôn khổ mà không biết cái nào mà phù hợp với mình, không biết là cái nào nó sẽ phù hợp với cái gương mặt của tụi em nên cân nhắc chỉnh lại. Thứ hai là về trang phục, có những bộ trang phục chị đang cảm thấy nó hơi thiếu hoặc là nó hơi sexy quá, đó là chị cảm thấy rồi, cho nên là khi mà mình ở dưới chị sẽ cảm thấy thì có những chỗ nó hơi bị khó, nên là mình sẽ xem lại cái phần trang phục của mình. Còn cái phần thông tin đã được góp ý rồi, thì gì nữa ta? Thuyết trình nên đi từ cái tâm mình ra thì nó dài dòng, nó không cái tâu trọng khi mình thuyết trình nó cũng rất là quan trọng. Giống như hồi nãy chị con người bạn thì chị lại ấn tượng, chị ấn tượng rất là manh mô, bởi vì cái năng lượng và cái cách bạn đánh giá, bạn đang nói chuyện đó mình sẽ cảm thấy ở từ bên trong của bạn đang rất là truyền tải cho những người đang cảm thấy là wow. Mấy cái bộ trang phục là mấy bộ trang phục là tụi em bận hay là tụi em chỉ đang bận tập ngày mai ra đổi cho nó khác. Bận luôn đúng không? Có một số bạn sẽ đổi cho tốt, những số bạn còn trâu sẽ đổi mai bé ra không? Rồi đi chia dấu bài nên là mình phải tập trước. Nếu như các bạn có cái bộ trang phục của các bạn ngày mai thì bạn nên suy nghĩ xem là mình sẽ đi nó như thế nào, bô như thế nào và nó có phù hợp với mình hay không. Có những cái nó không đủ dày đặc nên là mình xem thì nó sẽ thấy nó chừng, nó thiếu sự công hài, nó chưa nói chỉ hai chân có cái bạn mà có cái hương giảng cái luôn rồi đó rồi giám thị gì ngồi vậy nấu em không chờ em một cái thôi để xua tạc tở nhưng của em ở đây em đang ở mức em đang với một sự là em coi đây nó không xấu, nó không phải là mờ nhạt với mình. Vậy có găng tay thì Người ta muốn năng lượng ở đây nó không có nghĩa là em phải ra em mua về. Năng lượng ở bên trong mình có phải mình thật sự là mình đang enjoy. Tomorrow. Chị, thấy chưa? chị, ví dụ chị đeo bao tay vậy rồi sao chị bấm điện thoại được? Được. Chấm giám khảo bấm điện thoại chi mẹ, bận coi rồi. Mình Tú bất lực với quản gia vào tăng. Nó khó lắm đó mày. Nhưng mà mono hát là đứng dưới nhảy đồ dữ lắm bà. Rồi xong á đi với tao đúng không? Rồi.
cái thí sinh tự nhiên không có đồ, cái đi lại hỏi ủa sao bộ đồ này xấu, mượn đồ cho người ta, xong người ta không biết diễn ra đây để chị chi diễn giúp. Lấy gì à? Thôi đừng lấy cái này trộn đi gì. Hả? Đừng lấy đó, cái bầu đó là cái này chứ. Lấy đó bị đổ trong bữa Tôi uống đồ. đổ trong cái lô. Hôm qua kia đổ rồi. Nó không uống được. Em đang uống cái chịu uống này nha. Bỏ miếng đá vô giùm đi. Gia đình hỗn loạn quá à. Bữa là tôi chào, sao tôi quên, bữa tôi chào vậy nè. Không, hôm nay lấy cái pha tao. Đúng bà. Được bà. Cốt ta là cốt BD, mỗi lần nó xuất hiện nó hay cho ô về vậy đó mày ơi. Hôm nay là một ngày chiều thứ bảy, mưa lâm râm, cũng không lâm râm lắm nhỉ, do ảnh hưởng thời tiết cũng như là cũng chưa biết nữa. Thì tôi, Nguyễn Minh Tú, nhà ở Ngô Tích Tố, sống Đức Hạnh, đến từ quận Bình Thạnh, đang trên đường đến với nhà thờ Phú Thọ. Nhà thi đấu. Đến với nhà thi đấu Phú Thọ để quan sát cũng như đưa ra quan điểm và dùng hết những sự tinh hoa từ trí não đến con tim, lý trí, tâm hồn, đôi mắt này, cảm nhận này để đưa ra những cái đánh giá công tâm nhất, top 20, top 15, top 10, top 5 và cuối cùng là danh hiệu cao quý nhất cho cuộc thi Hoa hậu Hòa bình Việt Nam 2022. Ngày hôm nay Minh Tú chọn cho mình một cái layout nhẹ nhàng, rất là trendy, rất là fashionable. Chị ơi, thì qua những cái chia sẻ của chị nó rất là xúc động. Thì có một cái cuộc gọi từ phương xa của người thân. Không biết là chị có tiền nghe máy không ạ? Dạ đây à. Ai à? Hi, how are you? Em gọi hỏi lấy kim cương không vậy? No, cái này được gọi là đá thạch lục bạc. Của bà ngoại để lại. Của bà ngoại để lại. Tóc này là lấy cảm hứng xong rồi mình mix match lại của bài hát Ánh Trăng Nói Hộ Lòng Tôi. Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. Come back better than last, yeah, it's a new me. Never gonna look back, never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. Lời đầu tiên thì Minh Tú xin gửi lời chào đến tất cả các quý vị đại biểu, tất cả các anh chị và tất cả khán giả đang có mặt trong trường quay ngày hôm nay, cũng như là đang xem qua màn ảnh nhỏ. Một lời chào thân thương nhất. Tại vì nãy giờ đang nghe Tiên nói chuyện bị xúc động nè. Thế ngày hôm nay thì bản thân của Minh Tú có rất là nhiều cảm xúc. Mình cảm thấy đầu tiên là rất là tự hào thấy chồng. Cảm xúc của Minh Tú ngày hôm nay rất là... Làm sao vậy? Không biết nữa. Không có nhớ. Thấy chồng chưa? Thấy chồng chưa? Để coi đi khai một quán rồi lấy luôn. Ok, nhanh quá nha chị. Cái này đẹp. Vâng, kính thưa quý vị, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với Nói gì trong